Nè lại ba kìa, ba kìa, ba thổi kìa. Mạnh lên, mạnh lên. Mạnh, hết hơi chưa, hết chưa. Thổi, lên, hết chưa. Cười không. Hết chưa. Hết chưa. Ba hỏi. Hết chưa. Hết chưa, thổi đi. Đó, tự lên đó, rồi tiếp. Rồi tiếp. Rồi tiếp. Được rồi. Được rồi đó, chơi gì đi. Con thở đây, con ngậm cho con thở đây. Con dịnh vô cho nó xì vô tao không bây giờ. Dịnh vô, dịnh lại thở, đừng có cắn. Dịnh lại, rồi dịnh lại, bóp lại, bóp lại cho hơi vô. Con thở nhẹ ra, con thở cho con dịnh lại. Rồi, thở đây. Giở tay lên, giở ngón ra, giở ngón ra. Giở ngón tay ra để cho nó vô thôi. Rồi, thở lên. Đừng có cắn. Đừng có cắn, nó bể con bóng. Rồi, tiếp, lấy hơi vô. Rồi, tiếp. Mạnh lên. Tao nghe nhỏ. Nè. Nè. Đấy à, có hai rồi đó. Thôi thở lên. Mạnh lên, mạnh lên. Rồi, tiếp tục. Mạnh lên. Mạnh lên, mạnh lên. Đừng có xì ngược vô con anh. Đừng có xì vô miệng con. Xì hơi vô đã lắm á. Thôi ghê thấy mò à. Em chẳng qua không chịu á. Đã không à? Mệt rồi, đừng cho con thổi nữa anh. Con hôn quá ha, con thổi có hai hơi à. Ho rồi đó. Bể cái bùm nè. Rồi thở đi. Cái chân đúng đầu. Mệt quá. Mẹ hỏi đi. Mẹ không biết thổi, mẹ không biết thổi. Rồi thở lên. 2, 3. Rồi thở lên. Mạnh. Lấy hơi vô. Hít vô. Hít vô. Thở vô. Hít vô. Thổi nha. Rồi ngồi lên. Ngồi lên đầu bàn. Hít vô. Chạy ra đây. Thấy chưa? Hỏi con này nó tay. Giờ mất rồi. Nè, thấy chưa? Con không có nữa. Kệ nó đi. Nè, thấy chưa? Giờ nằm cũng thở nữa. Nằm cũng thở luôn. Nằm xuống. Giờ để hơi vô. Mạnh lên. Hít chưa? Thở. Đừng có cười. Nè, hít chưa nè. Hít chưa. Thở.
Hết chưa? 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 Coi chừng ọc cơm. Nè, thấy chưa? Cởi đàng hoàng đây. Chua mỏ nhọn nha, nhọn mỏ nha. Đúng rồi, giống lỗ nó dịch vậy đó. Chua nhọn mỏ nha, nhọn mỏ nha. Ba đồng làm hai con mỏ. Rồi, hỏi em. Cởi đàng hoàng. Hết, hết chưa? Thổi lớn, thổi một hơi nó sẹp lép luôn rồi. Rồi, lên. Được rồi. Trời, trời, trời. Ba xỉu rồi kìa ba. Leo lên cởi ba. Ôi trời. Trời ơi, thở móng bằng lỗ mũi luôn. Thở vô móng bằng lỗ mũi. Nè, nè, thở nè. Mấy già tôi bỏ ai đi rồi. Hỏi ra luôn cái mông giờ. Không. Ồ, thở bằng lỗ mũi mà bự dữ ta. Móng to lên đất nhà. Ồ, thở bằng lỗ mũi to dữ ta. Ba hỏi to lên đất nhà. Quay mòng mòng luôn rồi. Con thở đi. Ba mệt giờ con thở đi. Con thở một lỗ mũi đi, đưa lỗ mũi thở. Hay đưa lỗ đít thở đi. Má 100 nước mũi vô đầy cái bông bóng. Ba đâu không thở, ba cứ đít đi. Hồi trước làm kêu gì đâu kêu. Không kêu. Không kêu lâu quá là không kêu. Thở cảm thấy lỗ tai nha. Hả? Sao lo được? Thở cái lỗ mũi đi nó mới lên. Thôi được rồi anh ơi. Thôi được rồi. Ai giờ bể? Anh thôi thôi được rồi bể. Thôi không chơi nữa đâu, hết hơi rồi. Ồ anh.